Và giờ đây, cuộc viễn du của chúng ta bắt đầu. Chúng ta là những chiếc chấm nhỏ trên địa cầu này, và địa cầu này lại là một chiếc chấm nhỏ khác trong vũ trụ bao la rộng lớn ở ngoài kia. Và con người mình ấy, từ khi sinh ra cho đến lúc mất đi thì đều chạy đi tìm câu trả lời cho một câu hỏi duy nhất: ý nghĩa thật sự của cuộc sống này là gì? Từ đó thì chúng ta bắt đầu chạy mãi cho đến khi ta tìm thấy một thứ ở cuối chặng hành trình. Và trước khi đến với giai đoạn cuối của cuộc hành trình này thì tôi muốn dẫn dắt các bạn qua câu chuyện của một người cô đơn, của mọi người cô đơn. Đi theo chân của người cô đơn này, các bạn sẽ tìm thấy đâu đó mảnh ký ức rất quen thuộc của linh hồn mình, và ở đây các bạn sẽ tìm thấy được sự bình yên chân chính. Tôi muốn các bạn có thể nhắm mắt lại, nghĩ về ngần ấy năm cuộc đời của mình, những gì mình đã trải qua từ tuổi thơ đến lúc bước vào thời trẻ và khi mình đã trưởng thành. Có rất nhiều bạn ở khán đài bên dưới sẽ nghĩ là mình đang ở giai đoạn thứ hai, đang là một người trẻ. Cũng có những người có thể nhận định bản thân mình là đã bước đến giai đoạn thứ ba rồi, là đã trưởng thành rồi. Hoặc cũng có người nghĩ mình đang chập chững và mông lung giữa giai đoạn 2 và giai đoạn 3. Thì dù bạn đang ở giai đoạn nào đi nữa thì hãy nhớ lại, tưởng tượng lại lần đầu tiên bạn được thấy ánh sáng của cuộc đời này. Lần đầu tiên bạn được hít thở bầu không khí bên ngoài bụng mẹ. Các bạn sẽ rồi nhận ra một điều rất quan trọng: chúng ta đã đến với thế giới này một mình. Nghĩ sâu xa hơn ấy, thì vài chục năm nữa thôi, chúng ta sẽ không còn hiện diện trên quả trái đất này nữa. Và khi hơi thở cuối cùng của mình hóa thành tinh không thì ta nhận ra thêm một điều nữa: chúng ta sẽ rời khỏi thế giới này một mình. Bước vào chặng hành trình đầu tiên của mình ngày hôm nay thì đó là một tuổi thơ cô đơn. Và tôi nhớ là năm 13 tuổi là lần đầu tiên tôi đọc tác phẩm Cho Tôi Xin Một Vé Đi Tuổi Thơ của nhà văn Nguyễn Nhật Ánh. Ở cái tuổi 13 còn rất là ngây ngô, ngây thơ, hồn nhiên, trong sáng, non trẻ thôi. Thế mà tôi đã biết nhớ về cái tuổi thơ của mình rất là da diết và sâu sắc. Và chính cái nhớ đấy đã theo chân tôi đến tận ngày hôm nay, tận khoảnh khắc này. Lớn lên ấy, thì khi vào đại học thì tôi bắt đầu công việc dạy thêm tiếng Anh của mình khi còn là sinh viên năm nhất, khi đi từ miền Nam, cụ thể hơn là thành phố Cà Mau, vượt hơn 2.000 cây số để ra Hà Nội học. Thì một trong những sự khác biệt lớn nhất trong cuộc sống ở ngoài này ấy, mà tôi nhận biết được đó chính là giữa mối quan hệ trong gia đình, giữa bố mẹ và con cái. Tôi gặp rất là nhiều em cũng đang vào độ 9-10 tuổi cũng có, 17-18 tuổi cũng có nữa. Và hàng ngày đều đang sống dưới sự giám sát rất là khắt khe của bố mẹ. Không chỉ nói riêng về việc học tập, mỗi lần nhìn vào gương mặt của các em ấy, thì tôi thấy được sự ngờ nghệch và đôi mắt rất là buồn rầu, mệt mỏi, và những khuôn mặt dường như là tối sầm lại. Tôi nhớ là thời còn bằng tuổi các em ấy thì tôi còn nhớ là chỉ cần đi học về thôi là có thể chạy ngay ra sớm chơi với một đống bạn, chạy xe đạp, chơi yo-yo, chơi thả diều. Và cứ thế là mệt lả mồ hôi và bắt đầu về nhà ăn cơm rồi soạn bài vở cho ngày mai. Và thế là khi bắt đầu công việc dạy học đầu tiên ấy, thì tôi được gặp một người mẹ, và tôi dạy con gái của cô đấy môn tiếng Anh. Và tôi biết được là người mẹ này đã lên kế hoạch cho con của mình từ năm lớp 3 đến năm lớp 9 là tự dạy và tự học ở nhà hoàn toàn. Và có thể coi như là đó là cả một cái kế hoạch cuộc đời của một con người lúc trẻ. Một vài tháng sau đó thì tôi nghỉ việc và được biết một tin rất là buồn là cô bé đã bị mắc bệnh trầm cảm khi chỉ mới 10 mấy tuổi đầu thôi. Và người ta thì hay nói là con nít thì có biết cái gì đâu, và chúng có thể là đúng là không thể biết hết tất cả mọi thứ, nhưng mà chúng biết đủ để cảm thấy đau và tổn thương. Và sau đó chúng sẽ lấy chăn đắp lại những cái tổn thương đó, và rồi mang theo cái hình hài đầy sẹo của mình bước vào thế giới người lớn. Ở ngoài kia có rất là nhiều những đứa trẻ đang cảm thấy cô đơn trong chính căn nhà của mình, và đang khóc một mình trong chính tổ ấm của mình với những người mà mình gọi là người thân. Vài ngày trước thôi thì Nam được xem một cái phóng sự làm về những đứa trẻ và gia đình. Thì trong đó có một câu nói như thế này, từ một em gái mà đeo một cái cặp kính rất là dày. Em ấy nói: có nhiều lúc con thấy chán quá nên muốn bỏ nhà đi luôn. Tại sao tuổi thơ của chúng ta đã phải cô đơn như thế? Tôi thật sự không hiểu và cũng không muốn tự mình trả lời cho câu hỏi này. Và khi quan sát các em bây giờ
thì tôi cảm thấy việc làm trẻ con thực sự rất là vất vả. Chúng ta là những người đã chạy suốt cuộc đời mình rồi, và sau này khi mà có con á, thì chúng ta cũng bắt chúng chạy nhanh hơn thế, và gấp đôi, gấp 5 và gấp 10 lần mình khi trước nữa. Khi bước một chân vào thời trẻ để thực nghiệm sự cô đơn thì ta bắt đầu đối mặt với nhiều vấn đề hơn. Dường như là càng có nhiều nhận thức về cuộc đời thì ta càng tự sinh ra cho mình vô lượng vấn đề. Ví dụ như là thi vào trường nào thì tốt, sau này mình sẽ học ngành gì, hay là thi vào đội tuyển gì thì giỏi, hay là làm sao để có thật là nhiều bạn. Tuổi niên thiếu ấy, có thể nói là một cái thời kỳ mà điên rồ nhất trong cả cuộc đời của một con người. Đó là lúc mà các bạn bên dưới nhận ra là mình có rất là nhiều khả năng và cơ hội để làm tất cả những gì mà mình mong muốn. Và thế là một trong số chúng ta ngồi dưới đi theo con đường được bố mẹ đã sắp đặt, và một số còn lại thì muốn đóng vai người nổi loạn hay là người tiên phong, tự lựa chọn, tự nhận lấy rủi ro và rồi tự bơi trên con đường mình đã chọn. Sau này con học ngành gì? Ra trường rồi thì làm nghề gì? Tại sao con lại như thế nhỉ? Hồi nhỏ con đâu có như thế này đâu. Sao con không giỏi được như người ta? Có rất là nhiều những câu hỏi được đặt ra cho một bạn trẻ, và chúng vun đắp tiếp thêm nhiên liệu cho sự đấu tranh kịch liệt của một bạn trẻ với chính mình. Và chúng làm người trẻ thu hẹp mình lại trong vòng tròn an toàn của bản thân và cô lập mình với thế giới xung quanh. Có rất là nhiều người mãi đến mấy chục năm sau đó họ mới nhận ra là họ không thể nào thoát ra được cái vòng tròn mà đã trói buộc mình năm 16, 17 tuổi. Một sự thật cũng rất là đau lòng là các bạn trẻ ngày nay thậm chí là có rất là nhiều lần không lựa chọn bước tiếp sang những chặng đường khác tiếp theo của cuộc đời mình nữa. Và đó là tự chấm dứt những cơ hội của mình một lần và mãi mãi. Hãy ngồi dưới và tưởng tượng các bạn của lúc nhỏ cho đến bây giờ. Bạn cảm thấy ngột ngạt nhất là ở thời điểm nào? Tôi tin chắc là có những lúc xung quanh đông người là bạn cảm thấy bó hẹp và muốn vỡ tung ra. Các bạn có từng nghĩ là mình có muốn du hành thời gian chưa? Để biết trước tương lai hay là để sửa chữa những sai lầm trong quá khứ? Khi tập làm người cô đơn thời trẻ thì các bạn sẽ nhận ra là mình có những nỗi bất an của riêng mình. Những nỗi bất an rất là vô định, và chúng hình thành những cái đám mây đen bao quanh bạn, và nó khiến bạn giống như một cái củ hành tây ấy. Tức là có rất là nhiều lớp cần được bóc tách, và cái số lớp bóc tách này đó chính là từng lớp bất an sau này trong cuộc sống tương lai. Và bóc ra thì bạn sẽ trở về hiện tại, bóc thêm một lớp nữa thì bạn sẽ nhìn thấy một đứa trẻ trong quá khứ. Đó là một con người cô đơn trong quá khứ ở bên trong một con người cô đơn của hiện tại. Bằng cách bóc tách những cái này, các bạn tìm thấy đứa trẻ của mình và rồi các bạn nuôi dưỡng nó, các bạn ôm ấp nó vào lòng. Gần đây thì mình có dịp làm quen với một bạn vận động viên bơi lội rất là giỏi. Bạn ấy được mời tham gia SEA Games của Việt Nam. Tuy nhiên thì bạn ấy lại không nhận được sự ủng hộ của gia đình mình. Và mặc dù bạn ấy còn rất là nhỏ tuổi thôi, nhưng mà bạn ấy bảo với tôi một cái câu mà tôi sẽ không bao giờ quên. Đó chính là lời mời đã đến từ năm trước rồi, nhưng mà đến bây giờ thì ngày nào em cũng nhớ để làm động lực hết, dù đã bị gia đình từ chối. Khi bạn trở về với thực tại thì bạn nhận thấy là ở xung quanh mình ấy, mỗi lần mình có bất kỳ một cái ước mơ, một cái hoài bão, một cái khao khát, một cái điều gì đó mà mình cảm thấy là tôi phải làm ngay bây giờ ấy, thì các bạn đều sẽ bị chịu ảnh hưởng, hoặc tệ hơn là định kiến của những người xung quanh. Có thể là các bạn ở dưới chưa để ý, nhưng mà ở đây ai tự nhận mình là người cô đơn? Thank you. Có thể các bạn chưa từng để ý, nhưng những người cô đơn ấy, thường làm nên những cái thứ rất là cao cả của cuộc đời. Hôm trước ấy, thì Nam có dịp rất là may mắn được xem một cái phóng sự về chú hề tên là Sido. Thì cái chú hề Sido này ấy, đặc biệt ở chỗ là hoàn cảnh của chú ấy là một chú bé mồ côi. Và sau này khi lớn lên ấy, thì chú hề Sido này lại trở thành một người mua vui cho các bệnh nhi ung thư tại các bệnh viện. Hay chỉ năm trước thôi thì chúng ta không thể nào quên được cái hình ảnh mà trong đại dịch Covid có một người bố đi ra đường hóa trang nhảy múa ở ngoài đường để có tiền chăm sóc cho con mình. Và ai có thể nói là trong chúng ta, những kẻ cô đơn trên thế giới này là những người thất bại. Có một cô hoa hậu ấy, khi đi thi không hề nhận được nhiều sự ủng hộ, sau đó lại mang vương miện về cho đất nước. Có một anh nhà văn ấy, từng là nạn nhân của việc bị bắt nạt, bị cô lập vì quá là khác biệt. Nhưng mà giờ đây anh đang nói bài TEDx này
Có thể sự sắp đặt của vũ trụ cho chúng ta biết rằng là chúng ta sẽ trở nên vĩ đại hơn từ hành trình cô đơn của mình. Và rồi chắc chắn sẽ có người nào đấy dõi theo hành trình cô đơn của chúng ta. Và hãy nhớ một câu rất là quan trọng như thế này: nếu không được yêu thương ở một nơi này, bạn sẽ được yêu thương ở một nơi khác, miễn là chúng ta không ngừng đi về phía trước. Khi đặt chân vào tuổi xế chiều ấy, thì tôi chào đón các bạn đến với chặng đường thứ 3 của mình trong hành trình theo chân người cô đơn. Đó chính là cô đơn trong thế giới người lớn. Nếu các bạn để ý thật kỹ thì sau này khi các bạn đến với cái tuổi mà gọi là tóc muối tiêu ấy, thì các bạn sẽ có xu hướng trở về chính mình nhiều hơn, hướng về bên trong nhiều hơn. Và đó là xu hướng chung của con người và của vũ trụ. Theo kinh Bát Nhã của đạo Phật ấy, thì ta biết được là đó chính là biểu hiện của việc quay về với cái không, hay gọi là cái trống rỗng. Trong cái giáo lý của nhà Phật ấy, thì thường ta hiểu được là vạn vật vốn dĩ là một thôi, và bản chất như nhau, cùng nằm trong một dòng nước biển, và ta chính là dòng nước biển đó. Ta thấy là hàng trăm hàng nghìn các bạn khán giả, tức là nhiều hàng triệu bản thể khác nhau đang cùng nhau tồn tại. Nhưng mà xét sâu xa hơn vào bên trong ấy, thì chúng ta là một. Vậy thì chúng ta có thật sự cô đơn hay là không? Nghĩ rất đơn giản, thì chúng ta có những sự lựa chọn, và việc chúng ta đang là một con người có cảm xúc, có lý trí cũng là một sự lựa chọn. Và cũng chính việc đưa ra được những cái sự lựa chọn này trong cuộc đời khiến chúng ta trở thành một con người thật sự. Chỉ tiếc rằng là có rất là nhiều bạn trẻ ở cái hành trình cô đơn của cuộc đời mình ấy, thì bị tước đi cái quyền lựa chọn đó. Và sau này khi các bạn ấy lớn lên rồi, các bạn lại trở thành người tước đi quyền lựa chọn của người khác. Cũng có một số bạn đủ kiên cường và may mắn để giành lại cái quyền đấy cho mình, và dần dà đi chập chững vào thế giới người lớn, đầy đẩy sự phân chia và khác biệt. Thì tôi đã là một bạn như thế. Hãy nghĩ đơn giản như thế này á, thì người khác đại diện cho một phần tư tưởng khác biệt của chúng ta và ngược lại. Thì có một anh nhạc sĩ, anh ấy sáng tác một cái câu rất là hay như thế này: vạn vật dường như nắm tay nhau không rời xa. Vạn vật không tách rời không có nghĩa là chúng là một mớ bòng bong hỗn độn, mà là chúng vốn dĩ không sinh ra để lìa xa nhau, mà là sự nối tiếp của nhau. Một người đi thi hoa hậu tự đi một mình, nhưng mà là sự tiếp nối của hàng triệu người dân của cả đất nước. Một cậu học trò giỏi, một cô học trò giỏi, tuy đi thi một mình nhưng chính là sự tiếp nối của các thầy cô, các thế hệ đã truyền bá kiến thức hàng nghìn năm nay. Và tất cả chúng ta có mặt tại đây ngày hôm nay chính là sự tiếp nối của ông bà, cha mẹ, của năng lực kết tinh lại mà thành. Chúng ta có thể là những người cô độc, nhưng sẽ không bao giờ thật sự là người cô đơn. Ở cuối chặng hành trình này thì con người ta sẽ lại tìm thấy chính mình, và ta không còn là lượng sóng nhỏ nhỏ lăn tăn ở trong biển nữa, mà dòng sông nay đã đi vào biển cả. Ngay cả sự hiện diện của tôi tại ngày hôm nay, đây là chiếc vòng chuỗi mà bà nội tôi đã tặng lại vào cuối năm ngoái. Và ngay cả cái âm nhạc các bạn đang nghe cũng là từ một bạn nhạc sĩ trẻ đang học tại Đại học Berkeley và sáng tác gốc cho tôi để thực hiện cái phần nói TEDx này. Và ngay cả cái bộ trang phục mà tôi đang mặc hôm nay là được may trong một tháng trời bởi một cô bé người Mông ở Sapa. Thế thì mặc dù tôi đứng trên sân khấu này một mình, thì ai có thể nói là tôi là một người cô đơn. Ta đã khép lại hành trình theo chân người cô đơn này như vậy. Ở đây thì ta nhận ra là đi theo chân người cô đơn không giúp bạn giải quyết bất kỳ một vấn đề nào trong cuộc sống hết, và cũng không có giải pháp nào mà tôi đưa ra trong suốt cái bài nói của mình cả. Nhưng giải pháp duy nhất chính là nằm ở hiện tại, và giải pháp duy nhất chính là hiện tại. Vậy thì các bạn sẽ có câu hỏi là thế thì chúng ta theo chân người cô đơn này thật ra là không có đi đâu cả, không có đi về đâu cả. Đúng, hoàn toàn đúng. Chúng ta đi theo chân người cô đơn này tức là không đi đến đâu cả. Mà không đi đến đâu cả tức là ta đã ở đích đến ngay từ khi khởi niệm bắt đầu. Học tỉnh trong một thế giới ồn ào. The Jasmine Guy. Cảm ơn mọi người đã lắng nghe.